I would like to ask my wife to come and share some of her experience that deal with the topic I'm going to be sharing. nhớ rồi à, cú chỉ là lúc thế sao nào,但是mà cú lu hay lu bắt thơ, cho họ ta biết chọn gì na biết chọn gì, thì chỗ nhà mong ham lo,但是biết chỉ bảo biết khó gì mà chú,但是nó mà cho biết chọn gì mà chỉ lu lu rồi đó mà chú giao vì lấy chăng, tôi này na nó hú cú thông là tên nó, bị sao lấy tăng kỳ nó sư, chỉ là trâu lên, nhớ làm tên hú to, phong kỳ tên hú to, tăng kỳ nó sư là nằm mò chỉ nằm mò nó tăng nằm mò ha. Mà khó cứ ở chỗ bên chỉ lu, giờ tê dạng ấy cứ nhau hú bên lu vang lu chế, mua tê dạng khổng ấy cứ giật lăng lệ, ấy bên mua cho lục khởi cha, bên mua hạt ta giờ bỏ hủ nó nè, bên mua hạt ta bỏ hủ nó chế, bên mua cho lục khởi cha, bên tôn chính vang chữ lợ, tất nhiên bên chỉ cha sát rồi vang chữ, ấy bên chỉ khởi tê bỏ hủ nó cha, cú tháo vang chữ chế rồi cho mông nó chế mua, bây giờ lên mua ăn nó mua như vang kỳ tê, chế tụ coi giờ là chỉ lợ, muốn rau lợ. Tê tu nà chế nà bố nà nó mù chơi bây giờ cho ăn nụ mù đó chỉ là chính chụp lý tôi rằng có bé hai nhà phát kỳ tê chế một tê mình là chăm miêu là chỉ nấu lù lê chế ô tê tu nụ tu có bố là chỉ là hai chế khu tôi rồi cũng chế cô tàn rồi lấy suy tu nụ hai rồi cũng ta bố bố cũng nhau yêu thu ấy bố cũng tôi nói chuyện cũng cái gì chế mà nó bố hạt nụ cũng tôi tay là cũng tôi có bố mua cũng rau là chỉ cũng mua mà cũng rau Giêsu ha cũng ta có chuyện nữa con rau Giêsu mà có muốn tu tờ cú giờ mua được cú hàng rõ rệt là con rau chỉ tàu nữa giờ ta có tụi coi giờ có tụi có bông thản luôn rau mà con rau là cú rau sa ha ta chỉ chia một thản luôn rau nhà là những gia chỉ là sư mà một lắm chỉ nhau có lúc chế xuống đà sao lâu nó cho mấy chị hà mò hà tô tiền tu khủng mà đâu xin đâu liền có mua tàu vào hũ sảng thì mua vào hũ sảng có mua có nô tàu của ta tí tê con này có tụi có bông sa chỉ na chế nó tụi mỏ tôi ha chế nó tụi có bố chỉ ở đây là mỏ lấy số chế nó cô ta vang chú sĩ con à nên nó vang chú sĩ sẽ có bây giờ cô ta có chế lấy trâu sa cho nó vang chú dùng mỏ cho nó vang chú thọ con lần cái lúc gì vang chú cho có tụi có bố luôn chế nó ô là người ta tu tao bếp lâu nó chỉ luôn ta bếp lâu nhiều nó số yếu luôn cú lấy bếp xong là lấy tụi mà luôn lấy bếp lâu nhiều lúc suy tao nữa cái cho nên văn chủ chế mua cái gì mua lợi sẽ có việc cũ ta cái chỉ thọ văn chủ chế bếp lâu nhiều lúc suy say chăng suy tao chỉ thọ văn chủ ta chế mà nó từ nửa từ mua là tôi à nửa mua nó tôi chế cũ ta có một lần chỉ nhắm biết thế văn chế nửa từ mua từ tu chế mua bộ hũ sẵn nhá chuyện đấy để chỉ ta lên đó sẽ chân là tới hũ sẵn chỗ mua để phò chân là lô hũ sẵn à tên là bao nhiêu đó tên hay cũ ta tên nó là mấy bộ bao nào chủ nó văn chủ này mình chỉ muốn tên nói cho họ chơi thì lang nhìn chúng mình nhau lên đào ta, chúng họ nói giờ hú sáng ta giờ lang sư, số này ô lê ta lo, nhưng mình chỉ luôn là chúng tôi họ nói ta, cái người mua nó chỉ muốn rồi bố sư phụ chỉ chơi, bố sư phụ ta nó chỉ要tên rồi bố sư phụ chỉ chơi thì cô ta, tôi thì tôi nó có chơi một thọ gì nữa bố sư phụ nữa, có chơi chỉ tao từ bố sư phụ lại, chơi bố sư phụ sẽ có chơi văn chủ nào lại có chơi một linh gì, hay ta thọ gì mà có dùng có chỉ một thằng gì mà quan chủ chỉ tôi có tài luôn, chỉ mà nó sẽ lấy một tiền tiền nó không nó sau một bao chế tăng, chỉ sau tầm một anh nó sẽ tiền nó có bù cho cái lúa ta, người tu nãy nhang chơi cho cái lúa chơi, ta chỉ mà rong sang chỉ rong hút to mà luôn gì, ha tại là cô tôi có bù lúa mà rong sang cô ta có xe rồi, bây giờ lúc cô ha, giờ ta nó giờ ít khó, giờ nhẹ nhàng tao chỉ tăng nó xíu, chỉ mà nó mỗi tu nhá ở sài liền ha. nếu tôi có giờ mà chị ta thảo văn chú sẽ giàu trái sẽ mau lo lên tôi có giờ ở bốn chỉ văn chú để hi lên rồi,但是chỉ luôn là văn chú lên thảo văn chú chỉ có bụi mỗi tuần là xin để chú trăng là tây mông là chú mông chú luôn đó luôn là trông họ trông mà trông có hút đi chú mông trông lên của ta của bụi tôi xin để chỉ chú trăng là tây mông tàn là mấy lên lại em mấy bộ một cây một cờ tỷ giờ họ nó mấy cái một họ nó chú tại mông chỉ ở chú tiền nói sẽ lấy một món thang chú khó cũng chỉ bao mẹ ta chỉ cố liền là từ nó lúc trang cây trong đó thì lúc nào cho cây nó mong chẳng tôi này tôi cho cây nè
để sản cú bù nói là để cú rong rồi cú lu nói bù để tôi này tôi sang họ lại mua chế cú hạt ta tiêu tị trong khay nó chế là mua bỏ chế để nhân tụi nó nhau xả lìa để nó rong là chế nhân lăng tê mà mua trông đầu xong mà mua tê mày lô lên nó lên lô chế ham mua halu tê giờ mua tê chẳng cứ chỉ học mua hạt ta bảo hủ nó nè đầu trên đầu lên nè chế mua tê khó nè cứ tê tụi mình chỉ mang chú ta chỉ chỗ xíu căng nhá thì tê lại cũng ta chỉ tàu nữa lăng đủ nhau tên rồi mà mình chỉ tàu mấy chúng mua tê nó bỏ chế chỉ mua bỏ chế mà tụi mình ôn này chỉ rong lên mà cú khá cho trong lên đầu tu hành là cho rồi nó này bé lu nữa văn chú bé chỉ lu lên bé lu sa sa lu nữa văn chú đó là mà hiện khổ tên là tên mình nó là bé chú khó khó văn là cú hoạt ta mấy cái là một tên nhà khổ cứ tôi nhìn là tên bé nữa một bảo trì giờ mấy chỉ một trong bảo trì thì miệng ăn sao ăn lụt tí văn miệng văn mấy chế miệng ăn lụt tí miệng văn mấy chế thì cú chân là cú tôi phòng phê thằng là chế chó kế cú phòng nó trộm miệng can đằng ó mà lúc hay lại chế mà là cú thảo văn chú thông là tên mà phải trong phải học bây giờ mua tiền họ nó cho bây tiền văn thì chế sự bây lưu chỉ tao nó văn chú lên chế ít cho nên lưu chỉ tao văn chú học tí tên nó chế mua ít cha để bố lưu nó văn chú được ta lưu nó văn chú được ta ta xí mà làm gì nhiều khi lòng chế làm gì nhiều xí cho là chỉ lưu hả nè lưu một tờ chẳng tu lưu nữa một tờ chẳng cho cái lưu nó văn chú này tu nó cú tu lưu văn chú ta mà lên nó ô văn chú lên một mà lên nó ô chẳng cú chỉ một tên mà nó cả bộ bao ta nó từ giờ làm gì có chỉ tao có là ta chỉ làm xí cho là cứ chỉ luôn là mua chỉ tao có nè có chỉ phụ chú số luôn này nóจะถือมั่วจุยสุดโตเจ้าหน้าจริงสินะมั่วจุยสุดโตเอกก็จะเลยรองเจ้าชาติจนเดี๋ยววันจุดแต่เนี่ยเราก็รู้ในตรงนี้ก็จะจงเล่นเราถูกจะก็หาทุกปตาไม่รู้ในเมืองจริงว่าจุยปตาจะหลุดถูกจีจ่อนะปตาจีจ่อจะก็หาลืมไปกันแต่ก็จีจ่อเพื่อสุขคิวชนจีจ่อจะก็หาทุกปตาอยู่นับแต่ยะก็ยังไม่จีจ่อสุขคนแต่เนอะโจขอแต่ยังก็โอลิจุยสุโอกาส到了时ก็ถูกจีจ่อนั่นแหละโลจีจ่อก็นั่นแหละจ่อ到มันก็นั่น到นั่นแหละcho nhân nhân làm tem một ở tụ bê tụ cho cứ bôn môn đầu bôn mô tô mũi tụ bù nữa nhờ nữ chỉ một bê cho xong nữ ôm bao số thì cứ tụ thầy ta nữ bù nữ chính trị nè tiền nữ lục khá cho bền trình ta nữ bù vang chữ lên nó chỉ bút ta ô nó họ chỉ do nó nhờ lăng chỉ tụ coi giờ chỉ ta ô giờ lăng hay luôn thì tụ coi giờ chỉ muốn nữ tàu nữa muốn nữ tàu thì ta chỉ nó sáng nữ plum một họ tụ lên đã chỉ tàu nữa ta kia nó chỉ hút tôi cũng ta có thảo văn chúng ta sẽ sở giờ nên một tô rồi là sáng nó chỉ một tàu số rồi hả chỉ bù lẹ hả ta kia mỗi chỉ hút tô họ mỗi tết thu chỉ thổi cứ chỉ tàu bún nước cho lưu cho tết lộn rau là giờ tụ cũ hồi giờ hay ta thổi cú yo cha là cha tôi là tôi cũng được có tôi thì nên muốn yo hồi giờ cho tôi lăng nó chỉ lấy chồng nên muốn ta nó cho bố hồ special husband chồng tôi thì ô tôi lăng họ lưu lưu nước bự lên nữa chỉ hay ta tới ra thì ô tôi hồi giờ lưu sẽ một chiều tôi hồi giờ tôi lăng một thì tôi phải lưu lên họ mà bé mà lưu ít ra chỉ giờ chồng nó chỉ ô cho anh là gì mà sĩ chế tan lưu lên chỉ nó từ giờ thầu chỉ tao sử dụng một trò lưu cho tôi lộn rau là mình giờ tôi cần trò lưu thì only nó tăng nó chỉ một tên mình tăng rồi thì tôi nói spiritual husband là spiritual wife mới từ phụ mẫu nhân ra méo kia lâu đó nửa hai tôi có nhiều sự cho lưu từ to nó thì lưu từ số lưu to tu nó nữa ở tu hòn trắng thì ở tu là gì nhân ra méo kia thì tôi có nhiều to đó tôi lúc có ý gì ta nó tôi có nhiều to rồi thì tôi có nhiều chỉ là ôi nè lăng phải lưu to nữa chứ phải lưu trông nó khó trông lên mà chơi nhiều to lên thì nữa chỉ cô ta có tôi có nhiều lưu chỉ tao nữa vâng là cô ta tôi lưu chỉ tao là đấy là lăng gì nhiều sự ít tháo mà chú lấy chăng rồi chỉ cô ta có chủ nhân mà chú ta có hai cái tuổi giờ tàu cho lưu ta ít tuổi chỉ lưu ta ít tuổi chỉ ta chỉ nói từ lăng nó từ lăng rồi chú có sự chỉ nữ trong này hắn đỡ mua cho tây mình nó hỗ trợ bây giờ gì cú khá sáng khai họ cho mình ta nó cũng ban cho tôi này thông là tên nó cho lăng nó chỉ rõ lên nó sự chỉ rõ thì bây chỉ lưu cho nó mang chú lên chú khó biết tu luôn chính mang chú rồi cú mua Canada nữa cú mua thế giới nhất cho Canada chỉ mua ít tu sư phụ như Canada của tôi khá là nhiều chỉ tao nếu chỉ lấy thằng can nếu cho bận trình tôi có bù lấy ta sư phụ lấy chỉ cũng một sen hà đua đợt ít lúc trong nó chỉ sang nữa giờ ít lúc tao đâu may sang nữa ta chỉ lúc tao đâu may nó giờ hú sáng như là tệ cứ bao cho một gan rong mà trong hú sáng chỉ cũng ta lúc tìm lúc tệ nó cho nó bắt tu sư phụ cũng ta chỉ chú ta xin nó mua chú khó văn lúc cũng họ ta gan chỉ tao tên này nhà nó chú văn chú lúc tổ chức lấy hú nó nè miệng gan tệ miệng mang lợi nó nè
chỉ thu tầm hơn thì anh nhớ rằng tu bố sư phụ họ nói tu sai của ta cú chín hay cái lên nào cam mông ấy cũng mà tu thẳng chỉ nu tỏ khăn chỉ cũng mà chỉ bố tu sư phụ nó số tối lúc nào vá hu ít lại nào giờ lại nào vá hu sang lá than luồng nè nhân lọt tên nè chỉ nu cho mất thay phía trước thì nu cho ô calendar mùi dày cho nu cho member như tỏ chơi ít lại calendar chỉ lúc chơi nó chỉ có chỉ bố ta nu từ bố giờ New Year thì bố nó mỏ chỉ bố chỉ là mua làm vòng của tôi xí nữa chỉ ô lên nó từ ta chỉ tàu nữa chỉ cũng mua xe gì nó bù lao tiền chỉ lấy luôn là vào hôm sáng lúc rồi là phân ra cho bố ta tại cái chỉ mua cái lấy nó bắt chỉ tàu lên nó ta biết tôi chỉ biết rồi cho nó sẽ làm mua sư ok có xe cũ đó chỉ cũng mua áo ít tụt tuần sai chỉ mì han chỉ ni áo tụt lại nào hú nhau của lúc có bảo chỉ cũng mua cả chỉ mì lại nào hú cho nó ta nói giờ các tụt có bù tụt có luôn rồi em mới cho lụt lấy cho nó có tụi có bút túi yếu có là tức là mà muốn tụi cố lần rồi cho lấy nó có bút cả nè cho nó sai chứ để nó có hiệu quả chứ cả lô lấy nó mà cũng đừng đâu chỉ cũng ham mua cả cho Jenny cũng tuần sai lại hút cho lụt cho nó nói giờ cái nó có hiệu tụi cố lần cao em tụi yếu có gì mà muốn nó cố lần cao cho lấy nó xíu chịu chẳng vậy chỉ tao hello giờ muốn là cố lần cao cho con sẽ cũng muốn nó trông một tờ vẫn chú tôi dạng rồi miền luôn trên vẫn chú em muốn chỉ trên nào vá hú sáng chỉ lột lay cho nó vẫn chú sáng lên chả mà chỉ bố mà lấy tàu cũ mà tên nó ô tô chỉ luôn nữa vẫn chú hết làm gì nhưng mà bây giờ ngang cho hú yêu mà họ nó ô tô bé chỉ luôn nữa vẫn chú để giờ tôi cứ luôn nữa vẫn chú ta chỉ cũng hạt cho mẹ ta bé chọn gì nữa ta chỉ nó vẫn chú tôi luôn à cháu cứ mua lên nó mà tôi chỉ tàu lên chỉ luôn nữa vẫn chú lên tôi chỉ mua lúc xa tại yếu chẳng bữa tao mình sử dụng cao ta bây giờ chủ yếu luôn nuôi kỳ trốn lạt tê luôn nuôi kỳ bây giờ bữa tao luôn nuôi kỳ nè bây giờ số tê tôi này mua tê mẹ có lúc sáng nó tôi tụ là bây tôi chỉ tao lúc tên kỳ rồi bữa này vì giờ bây lúc này chỉ mua tôi chỉ tao lúc tên kỳ rồi họ bây tôi chỉ luôn là chủ ha mà chủ ta bây giờ chọn chế bây giờ lúc tên kỳ trốn lạt tê mà bây bữa tê họ mà bây chủ chế thêm một lúc bây chủ chế thêm một băng lúc bây giờ này chủ tụi mình nhiều ta cho họ ta hồi giờ cũng khám nó giờ lúc từ mình lúc sát mình muốn làm mình lúc sát chủ vang chủ tôi là tôi chủ vang chủ một lần chủ vang chủ một ta sẽ mất từ hai lần họ ta sẽ thọ mình một cái là nó để làm chủ nó chỉ sợ mình lại chỉ thọ làm chủ chỉ sợ thì mình đi cho cái lại tôi đã chú ý ta giờ lúc từ chỉ cứ được tuần đông khâu li cho nó chậu cái ở chỉ tàu cũng thu đi tuần đông khâu li nó sai hạt ta luồn tàu là cha luồn tàu rồi yếu vô li chẳng là chỉ cho cha là chỉ cho muốn nhá lăng thế mà cái chỉ bao là cũng ta ta kiến qua chỉ thấy tụi ra nữ ô vang chút lên nó chỉ bao mua nữ cho cái tí mua nữ lúc chế lẩu cả thì chỉ ta lên đó chỉ mua nà chính đồng yếu tuổi này ha giờ nà chỉ trả lúc chế thấy lúc chơi ban rồi tụi cho họ tụi nó tụi chơi trên chụp đi chỉ bao chỉ yếu ha thì chỉ tao có chơi nhau chỉ trả cả một ban một nhau lúc cho cái cho cái tí cái chính gì chỉ cho cái tí họ mua nương đầu ha thì cho xả sư cũng khám hết ta bên nhau nhà mình cả tên nó tôi chỉ mua dùng tàu bên Israel nè mà hạt số tên nó mà cũng chỉ bảo mình ta chỉ mua cũng lúc sẽ Israel ta bên tôi chỉ tàu cứ bên tôi nông khâu lì lấy bao giờ bao tôi nhà làm tên mà tôi tàu ở văn chút lên tôi ở tàu tôi nó chỉ bao mua tổ lì cũng hạt cho mình ta giờ thầu tôi bên ở văn chút lên nữa nè giờ bên ở tàu là thì lô tiền ông chú bên nào lại xem mình bồi nhung cho lô tiền chú mà lỗ chụp cú lên bố vụ chọn nhau là tên nhau mình cả nó bố là phút lăng nữa bố ta đau bố shipper I don't care ta chỉ mà cú khai cho mẹ ta cho cứ lú tôi nên là tên lú lên cú lú tôi nên là tên cú thái chỉ tao gì thái nhau cần go lú nó chỉ chia ta yêu lú tu chơi yêu lú lại yêu lú tu cứ lú yêu lại nó lú nó mà lú cho tu hoa tôi nên mà bây giờ vẫn chỉ cho mình nhau chú có số tù hồ tôi này bây giờ vì chẳng giàu văn lực ta biết chủ lưu ít tù lưu tù rong qua lấy cú lưu mê lưu lại lấy chàng biết chủ lưu ít tù lên đó cho lưu lên rồi cú yên thái chỉ số mua lên chú có biết là biết chừng mà chúng ta sẽ biết lưu ta đó sẽ dễ biết mà biết sao lưu chỉ dễ biết mà biết chỉ lưu là giờ biết tù phong yêu biết sao lưu chỉ biết tù phong yêu biết chỉ lưu văn lực cú ta biết chủ lưu chủ biết tù yên vô đó là na còn nó biết tù mong chỉ chủ lên na vang chú lùn là tên nó cũng khá chi để vang chú tôi lùn là tên nó ở ruột của cái đấy cũng chỉ bao mà xin đầu xin tôi mà nã chỉ xin đầu xin tôi chỉ tăng lên đó sư mi nhiều tôi nã chỉ tôi mi nhiều bao nhiêu nã nó mua tăng lên giáp tăng lùn chỉ tao nói rồi đấy nhớ giờ trên nó lùn cho xong nó sẽ mà cho nã chỉ tôi mi nhiều tôi nã chỉ mà trong ta vang chú lùn tên xong lên nó cái lùn chỉ sống mua rồi cũng giá thơm mấy chú ta
bây chủ lu tại văn chủ mà lu trình ta ta ya tu mua chú kế lu nữa chú kế lu của hắn mà chỉ sáng hắn mua lên khu ởตัวนี้แต่bây chủ lu bao tăng cho e khó nói cái văn chủ phụ bây hắn khó cứ ya tại ya bây chỉ lu nữa văn chủ cho khó bây chỗ tây yang cứ chỉ lâu hú nhau bây tây văn tây chế e bây sao lại chỉ lu nữa văn chủ hắn của hắn rồi chọc cứng chế cứ tao văn chủ tuân chủ bì thọ thừa bây tao văn chủ tuân chủ bì thì bây lúc sáng cú lờ thọ mẹ chỉ sao một cổng tê cho cháu là cứ bao tu chính văn chủ lờ là ya một ô tây yang cho khó văn lu của hắn ta giờ lên từ nửa lu nửa lên từ chỉ lu nửa nãy nửa chỉ một dịch tổ giờ ta yêu nãy chỉ yêu chỉ lu để một dịch tổ nửa sang ngã tờ giờ lên từ nửa lu nửa nãy nửa chỉ trang cũ ô chỉ tàu cũ thu tỉ là chỉ phì nó cũ nó lu nửa nãy chỉ sang yêu nãy yêu chỉ ô nín ô dây tô cá tô mô yêu chỉ một băng bó tô cá tô mô yêu ta có tuân chỉ văn chủ chắc có chỉ một băng là họ nè mà cũng chơi cũng nào cũng chỉ tu sa này họ chỉ chơi văn chủ tu sa nữa ta nó thì yêu lu nãy chỉ trang văn chủ họ khó cứ tại giờ mấy chuyên du giờ lên từ chuyên du nửa nãy nửa chỉ ta chơi ô chỉ tàu cũ thu tỉ yêu nãy du chỉ tu sang tu nhà là yêu chỉ hạ ta rong yêu nãy nó chỉ yêu tôi này phê tôi này cả lời yêu chỉ ta rong yêu lu bó ta si yêu du bó tu chữ bự miệng bó tao vô yêu du bó tết lên nổi bó ô ta si yêu lu bó lại nó mà giờ văn chủ tụi mình yêu ta mà giờ lên là bé chủ du dạng văn chủ du bé chủ lu tu văn chủ lu mà bé sao tao văn chủ mình yêu nu nó cố lu chơi mấy làm mấy chủ ta si nó lu là tên nó yêu cầu sẽ bé chọn gì tết tu là cho chủ tăng lên tôi chỉ một tuần tí đấy yêu chả mà văn chủ lu ta anh là tu là chỉ sợ xí lu anh là gì là chỉ sợ xí lu mà tôi này cô cho cũng mà cô ta lên rồi chỉ mỗi khó cửa chỉ mà ô thì cũng tên luôn thì cũng tôi mà tôi là chỉ tàu nào tôi chỉ tàu bự ok cũng khá chính là cho mẹ nó hùa cũng lấy cũng tàu hùa mông nó xem mà cũng lu tăng tu lên nó chỉ dễ cũng xí rồi chỉ mông xí nè nhà bên lu chơi mà giờ lu Africa tên lu nó bố hai lu phăng kỳ in ra giờ chân là lu là cũng như ta you are my brother you are my sister I love you y lu tàu là họ cho họ văn chủ mua họ lu sa cứ sấy mồ nó chụp tàu mà chủ mua cứ văn chủ lu sa cho chỉ nên mà mua sa ta là hồ tô này nó mình lu tăng lên mẹ chỉ bảo ta trên nó bây giờ bố mới chấm nhọn xài nhọn nó bố mới chấm tô bao trên nó nhau lu sinh hoạt nó nè cũng nói lên nó bé mò cũng chỉ tàu lên cũng lu nhọn mình xài một chỉ xong họ xin là mình bao họ có hàng nó mà chỉ cũng khai cho mẹ ta bên chính văn chủ mà chỉ bên chính là bên lu sa bên khoản giáo sư bên sẽ tiền rồi chế làm một rồi lu mẹ cả hata mercy and compassion sao lu mua hai là mercy nó thì ý là cái cũng phụ thuộc đó một tí mình cũng chân gì lu luôn nè chân gì lu nữa luôn ta chỉ cũng chỗ là chỉ là compassion nó chỉ có mua là có thể tiền một băng này lại mua là chỉ tiền một bông gạo mua là chỉ tiền một băng giờ chỉ mua món nào là mua cả món trộn chỉ mua khẩu trang nào là mua cả chỉ mua ví dụ như là yêu cả mua ôn tu vinh giàu là yêu mua ôn nào gì cả nó là compassion giờ lấy bớt là chú ý số là passion nó cry nên nó cả bây giờ gì mà chỉ là bây hai bên hoàn giáo sư bây sẽ tiêu dùng mua cả mà văn chú sẽ lấy thì anh chị ta bây giờ tuần chị ta amen chỉ muốn đâu hết sang lên nó tức là mà cũng chỉ sáng sớm nó cũng cho hai lần cho mình bao giờ ta chỉ nó là tiêu cái thì tôi này rồi nó họ cứ biết chỉ lưu tuy là vì biết tên là khổ ấy nhá để tâm biết tiêu văn thế chế cho này khổ nhất tỏ tiêu văn thế chế để rong gọi là cứ YouTube một cái bộ là YouTube một tháng nó có YouTube một cái giờ là chuyện tháng hơn rồi yêu tôi coi giờ là tôi chỉ giàu yêu hay chỉ một tháng ha yêu tôi có bao là tôi chỉ giàu yêu tôi nhà chỉ giàu chỉ một tháng ha nó tiền bây giờ là cái bây tôi mua vàng chủ tôi cái lưu trang bờ phao tôi bây giờ là bây chỉ dùng sao bây giờ một khởi tiền là không ta bảo hộ人家别忘bây giờ vàng chủ chỉ giàu sao rồi bây lang sản lưu mỗi tuần才nhau nhau làm tiền bốn đát lang tờ bắt đầu giờ chẳng có lưu để tuần才nó tiền ta cho khó mấy khởi cũng khó khổ này nhau khó từ khó khổ nó nhớ tao khó chú nữa nhớ khó từ nhớ ra là nhớ bê tao nhớ ra can chú xe là hay là chân là khổ cứ mong họ ta bảo hộ này nhớ của lúc phòng ta có sang cho cô ta cũng khó khổ nhớ từ để của lúc nhớ khó đầu nhớ nhang để bố đắt lang tới bố nụ tụt lang tê họ lại mi yếu cũng khó khổ để của lúc nhớ được mi sư tụt lang hay là họ lấy nhớ cũng bố tụt sang cho cô là cũng khai chính cho mi ta tên là khổ nó biết sang ta chỉ một lang chỉ nó biết một tên nó để lang luôn rồi bên nhau để bé lúc này tờ văn chủ chỉ lúc này thảo văn chủ phòng có mong đồ số thủ cứ bé yếu lúc trong tờ văn chủ hai văn chủ trong mẹ cú lúc gì hai nó mẹ ăn xí rồi. Today maybe it's a little bit longer. Would you be able to handle it? Go to the Lord in prayer. Dear God, our Heavenly Father, we come to you in prayer. Lord God, I pray that your Holy Spirit will be in control, the delivery of the words that your people need to hear.
Lord God, I pray that you will work in our heart and in our mind so that we will understand this truth, so that we will understand your heart and your desire for each and every one of us, Lord God. And we praise you. We ask all of this in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Many people understand that we need to love God with all our heart, our mind, our soul, and our strength. So many people understand that. Just like we said, when we get married, we love one another. God's relationship with us is like a relationship between husband and wife. So when you get married and your wife or your husband, you just want your wife or your husband to just focusing on only you, loving you only, nobody else. Is that right? And many times, we fail to do what we need to do. I'm one of them that have failed terribly because I did not pay attention to what my wife needs and what does she want. God is the same way. We know that God is a loving God. Did you know that God expects your whole heart devotion to Him only, nothing else? You understand that? And God is holy God, and He doesn't want anything that is out of His character to be a part in our life. And you know that God is very, very jealous God. He doesn't want to share you with anybody else. He doesn't want you to pay attention to anybody else. Only God has to come first. Amen? You see, we go through the motions. You accept Jesus Christ and you go baptized and live the life the way everybody is doing. If you want to please God, you don't follow what other people are doing. You pay attention to what God wants you to do. We pay attention to God maybe on Sunday. Many times, even on Sunday, people don't even have time for God. If the Sunday is a day that we can come and worship God and people don't pay attention to that, what about from Monday to Saturday? Do you think they're going to focus on the things of God? Would you want to marry to somebody who only pay attention to you only a few hours a week? If you like your husband to do that, just raise your hand. Or if you want your wife to just pay attention to you only a couple hours a week, raise your hand if you like that. You just want your wife to pay attention to you only for a couple hours a week, and the rest she just ignore you? What I want to focus on today. Many people say that before, but did not explain. We need to love what God loves. We need to hate what God hates. Many times people say God doesn't hate. God may not hate the person, but God hates the sin. Do you know, according to God's point of view, idol is something that God hates so much, and God doesn't want our attention to that idol. So in Matthew chapter 24 verse 15, so right now is end time. God is warning us that He doesn't want anything that He considers as abomination in the holy place. To me, it's not just a church. Many people think it's a church. If you don't put that in the church, then it's okay. Do you know that God doesn't live in the building that man made? God lives in your heart. And your heart has to be a holy place for God. What you have in your heart is very important to God. Anything that you put before God, that's your idol. It is abomination to God. If you look at Matthew 24 verse 15, it is in the quotation, it said, the abomination that caused desolation. I want you to understand that anything that God considers as abomination, it will cause desolation.
A desolation, it means it will cause you the grief, it will cause you the sadness, it will cause you the loneliness and the emptiness, the distractions, problems. I want you to understand the two words, abomination equal desolation. It's something that God hates tremendously. If you keep that in your life, if you keep that in your home, if you keep that in your relationship, those things will destroy your relationship, affect your home life, will affect your spiritual life. Amen? I want you to understand that it's an item of worship. That is not God. So God said, thou shalt not have any God before me. I want you to take you back to the time when Lucifer, he wanted to be worshipped. God cast him down, plus 1/3 of the angels. You know what this demon is doing? The fallen angel is referred to demons. These spirits seek to be worshipped. When you worship idols, the demons will dwell in that idols. When you bring that idol into your home, you bring demons into your home. That is the abomination to God. When you bring those things in your home, you bring destruction into your home. God is telling us not to bring any of that into our home. Deuteronomy 7 verse 25 and 26. The images of their God is not your God. The image of their God, you are to burn in the fire. Do not covet the silver and gold on them. Do not take it for yourself, or you will be ensnared by it. For it is detestable to the Lord your God. Do not bring detestable things into your house, or you, like it, will be set apart for destruction, regarded as vile and utterly detested, for it is set apart for destruction. Do you understand what that means? Many Christians say, I don't worship these things. I just use them for decoration in my house. You know what they do? They think it's just bringing an object into the house. But spiritually, the devil is using that as a way to get into your house. But many times you go through a lot of trouble. Because these idols have eyes, cannot see, have ear, doesn't hear, have mouth, cannot speak. One way you're going to notice is that the communication between husband and wife is kind of interfered by other things. You will have misunderstanding of one another because that's how the devil is working. If he can destroy your home life, eventually he will destroy your relationship with God, your church life. I don't see any family that have problem in the home and love God so much. You know, if the home life go down, then everything else go down. Any object that's used for worship that deal with other spiritual things, we need to burn it. Amen? And all the practices, not just the item, but the way people practice it. And the people that practice it, it is abomination to God. Deuteronomy chapter 12 verse 31, God is saying, even though you worship the Lord your God, don't worship God the way the non-believer worship their God. We copy their way of doing things. Many times, you know, Laotian people, they will do basi, but they pray to God, but they do exactly like everything else, the same like they do basi. Because in the way they worship their God is detestable to the Lord. And some of the practices that people do includes, just like Deuteronomy 18 verse 10 to 13, they practice divination. Divination, that means that they tell the future and things like that. The practice of sorcery.
witchcraft, the interpretation of omens. Many times you see the snake cross your road and you believe, oh, that's bad sign or something like that. And engage in witchcraft and cast the spell, consult the dead, consult the people who are, they said, I have the ability to talk to the dead on behalf of the living. If you do these things, take part in this practice, it is considered as being detestable to God. And because they do these kind of practices, that's why God will not bless them. If a believer do the same thing like a non-believer do, because our loved one do it, our other family who did not believe God, they do it, so we have to do it too. But God will bless you when you obey. God doesn't want us to be involved in that. If you disagree with me, you disagree with the Word of God. I'm just a messenger. If you don't want your life to be in desolation, the problems coming in, if you don't want that, you just stay clear of that. Something is God considered as an abomination to God, or something that God hates. It can be our character. In Proverbs chapter 6, verse 16 to 19, there are 6 things that God hates, and then 7 that are detestable to Him. So the word hate and detestable is not that far from each other. So God hates these 7 things. And God doesn't want us to do it or be one of them. 1 is a haughty eyes. Number 2 is lying tongues. And number 3 is hand that shed innocent blood. Number 4 is a heart that devises wicked scheme. Number 5 is the feet that are quick to rush into evil. Number 6 is a false witness, okay, who pour out lies. And the person who stir up conflicts in the communities. The people that cause trouble within the church, cause divisions and cause problems by not, respecting or causing, problems within churches. Tell one person about the other person so that the two doesn't like each other. Oftentimes we think, oh, we're just sharing information that we know. Do you know what information you get that can be false information? If you pass around false information, that means you are lying too. Basically, just repeat the lies so that there will be problems within the communities of believers. If we say we love God, we have to stay clear of these things. If you love God, you have to love His people. If you love God, you have to stay away from things that God hates. If you love someone, but you hang around the people that hate that person, always talk to the person that hates your loved one, for example. How is that going to make your loved one feel? You think they're going to be happy? I love you, but I'm going to hang around the people that hate you. I love you, but I'm going to do what you hate. I love you, but I'm going to do whatever I want, even though you did not like it. If you say you love God, love. And stay away from the things that God hates.
because you know it's always going to be a third person that come in between your relationship. 蛮多上都是两个其中嘛，要流度要都给路，要让将来要是给是这种， In our relationship with God, 被就给是这种就完全， if you open the door 有个黑了 for 话 the 中， devil to come in between you and God, 一个黑了话中，我张用要让将的，搞下个都完全， sooner or later your heart is going to turn away from Him. 这要今天是这个路上要咋真的完全的是， If you love your wife or husband, 一个路个都会补了个都会也， and you will hang around the person who will seek to divide the two of you. Sometimes, you know, you don't understand one another, 这他们人知道到一人， and you listen to what the devil is saying. 没弄张用哈， You see, your husband say that he loves you, but look at what he does. 张用路下的个是谁谁，个都会也的那路个个是谁讲的我领导， He doesn't love you. 你去路个， He doesn't care about you. 你去开这个的是， You see, 那是谁谁， that's how the devil is doing. 张用还路上好着用的了。 And he will say, you said God loves you, 对头张用了的，搞得我去路个了啦， but how come you have problems in your life? 搞得我去路个我讲看不得没有个路内哈， If God loves you, you know how come you're not being blessed in the way that you should be blessed? 搞得我去路个我讲搞去到公梦那个去鸟搞去到公梦， But the devil did not point out is that the reason that you have not received the full blessing, the full, you know, benefit of being in a relationship with God is that the devil himself came to steal, kill, and destroy. 张用嘛呢，我领导都好的，你去看好这真都是的是，你路的都是你路年你路多哈这个不做都是是。 If you struggle with all these problems that is destroying your life and your family and your relationship, 一个么好的命个，但是那个叫路我的命，这个么的命，哈这个就给个是这种， look around the house. 我都用地下个路网络接上， What things that you bring into your house that will open the door for the devil to come and destroy? 谁个路网络接上个干张起叫路做和个路接个，开路好种路个张用路这个搞啥么的命 You 个， don't need that. 搞起东干看到了， You don't need that. 搞起东干好空能干那个 God's 路网络接。 blessing is sufficient. 完其实公梦都是应要尽量当 You 场 don't 不 need 搞 to。bring a lucky charm into your house. 个启动干不得个的 lucky 场，个用干掉如果路网路接上来。 Many Laotians, you know, like to have like the elephant idols, 嘛 the white elephant idols that decorate in the house. Beautiful. It brings good luck into the house. 嘛就个点不啦，不伢个家家人吃个咩补补的东了啦，不干要找不接了本钱的，可能要如果不到工到梦，这个养了就不了不要到。 Don't use anything to be the source of your blessing. God alone can do it. 是他们学了干的养空的路，还打电的要公梦这个，万只多嘞要个做个给个要这个到公 God 梦到时。 alone can bless you beyond your understanding. 万只多嘞要这个要从公梦这个唱好个去到好多事了。 God alone is sufficient for your devotion and your love. 万只多嘞是要这个钱呀，个要做到是事，叫路个路是好叫路背，我都是要个做给路 And 的， nothing else. 只要路养到嘞。 May God bless you. 他们只放个梦中没， I hope you understand what I say. 我觉得路面到好过哈， If you do, you will be blessed. 也没有人拿了面到万只这个梦， Amen. 哎妹，我得人着。文成大家，完了公路弄都喜欢去操作，还讲帮，叫做还要被错都弄来拿，第三个路内呢，可能还能真更高了，起码只长很多了，一个三个那个路内都是，对吧？我们得都没都老没那路背都是对吧？又要没靠 internet， 又没靠 Facebook， 又没靠 game， 我是没得都没得去报。 ไม่เป็นเจ็ดสาแต่ที่อย่างนั้นเนี่ยโอเคก็สิตั้งใจของตัวนั้นนู้นรู้ว่าก็เกี่ยขโมยก็ตัวนักการรู้ก็ตัวก็ปูก็ตัวก็ยาก็ตัวนักการรู้เคสก็รู้เนี่ยก็ตัวเก่งจริงก็ตัววันชื่อตัวเชื่อเลยนั่นนู้นตัวชิมาจำหล่อมันเนี่ยรู้นั่นต้องเสียงรู้
你只路一心上，但有那路背，可是上线路个是不只是毛着，一路个是选到冇来讲那个看到，但看到一个都老那了嘛，可是就有的是的，有去讲他们去的嘛，去下路的有路下，但他有去包的有那点的 OK 就有，过下来拿去要着急就买个买父母得买，你要个买账么？过去下来拿这个买包，一个买钢沙，一操着的样道都是。tìm lọ cái một trang diệu nhau trong đó lúa tìm mình cho mình họ chỉ kinh nghiệm hắn đó sao cho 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 mà chỉ chú lúa cái chỉ to你去我的我个帮着么你去路车高了个么tìm mình ha và chỉ chú lúa lúa xe cao cao free 的是và chỉ chú lúa你路放个么就高了họ配合干的你唱 destroy 高的是操lúa tìm mình就高路个 abomination 没有多种人啊也考不路个的配合家常不来的好，要么只是新疆的好，讨看到到去要的一路内头一路都内头的都那个不做是，路不当讲不哈的 desolation 的我都是那的看到哈的。头是他个部门，没得忘得这么做讲这样嘛，肉其中嘞，每一路个都晒的一波钱呢，高档、波中档、波中档，只么一样，那只正经，只么那只当炒的是，你猜了好了。侬那文件大家忘了过了，一路炒着没，我没领头过没路内，做的完全那起行了，也没晒路的那起场不了，不当讲放了好的是，你上有高，你上东港高。第一位的啥个东港搞路个个啥更起个 plan 个 plan， 你只想快搞就领队当场，搞比浪着能搞好多事情，甚至我给，可也忘记累噻，忘记起搞差不了，我三个弄们那么几次路那么找到都没路上，没领队没得老个干零是说的，我包起一个单都是。咱们没得都没这可好过好差一波这样咯，这路西桥我给的有的可能要过做感情，这有做感情，搞起来了有上手上去我去有，我去下高个做感情，有做要干了我去做路，可能上我去路上。mà chỉ sa khai trong đồ sa phong có một đồ co còn trong nu của mong đồ của lối chạy từ của co sa in lên sa bao lối lên in lên sa là ô tô trong sai tàu lối cái trong chăn cho lối hạ cho lên in lên sa là giảng gì tàu dùng gì cho lên in lên sa là tàu lên in lên sa là我想人对就in lên差不多都好头个tàu mà chỉ có mong để nó dùng lên đó được cái hay là thằng cái chỉ tao để in nhiều khó sự là cái có anh nhiều khó là phải pay đó có in nhiều khó rồi cho nó chịu có sao là có bị có bị bao tay đấy có bị ở nhỏ đấy có bị ở hay đấy có bị ở trong cái này cái 有的用的当时用这这个有的就只包我给的是啊就完了过了那完去炒菜开这个啊就碰到多莫就拿着好人真了好的别蒙着上帝见不了不要地不去包了，不应人这么吃了嘛？你说还天么吃了嘛？可能莫老莫乌莫那莫保护的许多的，路内嘛莫得命的大的是，别路那莫就路个完全莫那要到过的个，也莫没人对面去莫保护啊，个主呢？没有保护的是要给不给多，也个么讲到的是的就给补助了，要保护个钢琴用了，有的个补助帮助，我们得都没有到像个毛去走上，个毛去走上了，个么搞涨价了，他们讲，我说个补助的是，个要往去都没有，往去路高哎，路那要个那往去叫路了，没错样配价，个么进走场不要包给人个单，哎，么个路上了，直接手将长，么飞机，么做个客户么个单。路上那靠自个，个都往前路送来，你要不个了大好，你要路高，你要坡高，你要风个猛着个。没拿着旁路送菜，我们去开了路很叫到下了，个可能不一，还多看狗子去么好的啊，个要求个到工到忙，么工么忙，得要个都往前个。只要旅养，只要旅行，只要得一步讲，后路不得呢，你。要讲，他个要放个梦着讲的是，该他没错的，假如那个包的应该都多的没路上，我们的都没包的没有错了，没包的还都只要了，开个路很简单是那比那个路最错，这方去他个人上自己就讲，他去是讲查个么附近路做个路下路去，
我们的都是有些包有到毛处了 ，be honest， 另一个就给做当时呢，还个路很久当时呢，比下路个地方去呢，操怎么？下个地方去了，我去包个到毛处了，我讨个样子就过，还个路很久啊，讨起是用长么附近，轮做个路下轮去个招呼，怎么可能自己都是，我还比路下当时呢，那去是路呗，他们去着路下的是。去台湾去那边那天那边嘛，台湾去边嘛是，嘛去个都不当超都是被抽到路下轮去，养头个养跟猪场养鸡头养鸡羊，被他个样子就被抽到当超都是的结束个轮呗，被他个样子就被那边去搞可能自己都是了，养配养鸭养个鸡虎养个鸡腿冻养个猪就能个养个鸡肉养个鸡羊呢，错养配鸡肉呢，就如果如果别个个就没有个不做还不中。我都学是，他个样子，一个晒到的被搓到路下轮去，他个样子就被他个开个都肚脐的时候，人抢我附近路，左边上边路到好就被才个到都是么，就被东周边做个这样培养家养个之后个下去个嘞，他个么错切个不做么个当，被 repent 被搓到，个被做给醋给配给家给其中给当子用个去做动了，到结束路没有都是弄喏，完全他个。我等到切过到过当都是，他个等就不哩，路刚当朝被搓到路下路去，他们个走路叫我的个家下，就后背我都是，个边路拿都是个边拿个走路了，看到个到到边，个边超等叫了，边都拿个走路了，个等就边都路踩走路了，个家下就边路下了，边人边就给搓都是了，他去也是讲长我们附近，轮左边我都是个边路下，个边飘个边好哩，个边高湖就能接。数个，个数个啥样风个梦，个冷战那个之路，个到好都是就被错到，个多零时要做工之梦，个路我这个被莫工我梦不落嘛，个多零时要做个风个梦都被啥来亡命，被啥来落怒，养跟去被我都是来被啥我到打到都是，努努头被他个让自就被他被人被路基础就那个都是，他个讲唱个那个都去的时候，轮住被个干活都是，他个风个梦都被。错动了喏，都是到结束个拢别个莫附近，我当时就给配给他，你要知道那个叫民谣喏，一度都当超都是到结束个拢别，我个叫民谣伢那莫路下个牛个莫路下个累积那个莫路下个猪呢，错照这样配，下个其中的都是。完全他不主打不讲的了，完全没有不个这个这么风个么个就没有，都么马了个么苦个用的是，都么对美那个错切个对美了不么个当，个不个路下头都个就给了，个就个这么去就跟路的时候就错都那都是，到结束个路被火高，被我个找完去，被火高被我个找那个就个这么，但弄那么个这路也都看了被人这样的拿了，被拿了被靠着被路下了，被人被出。给出了，个讲唱个么附近那个都都去的时候，做别干活都是了，完全都跟上干个起被唱不了，个路被唱不了，个上起被错到的个都看个我都是，个去上个别么伢了样，个去上个别么背了样，个去上个别么山了样，个去咋接近唱高都是，个上个别不高去咋接近唱，当场一波这样都是。弄都是个开别了好么了，别哪个走路了，别路修别路 practice 来走路个弄别到哪，他个东就别不服气，那个就没有那错度，个别么本事我到冷战那个走路个弄个到不得别哪，到结束个弄别个上，别他副个可个我个找，副个么那个鸟到往到接，不中途么到讲到样对没有都是。别都能是被去包，可是个要都往几个包，他个出钱不得对美有都是我等了包，我不要顿这往去了，我坐个卡车，我不搞个记者，我不搞个证件，不搞个么弄个，个路上个别错都到等，别到多给了喏，也别多抓家都搞路港，别下路都别车，别得对美，别得给出，我全部都跟的，别有都是个啥来用风，个忙都别错都，个风都要个弄弄就去到多，我不到处个忙了，我不落个。
嘛多样高我都是还佛个蒙个罗个嘛那个讲个努个到多呢喏，你到哪我都是，你到零你就给出了，完全个佛个蒙个错都没有了，不个那个就个蒙到耶稣个龙呗，个车头不小，车头不不，头不摸好哩，头不摸更大，头不摸看不的烂咯，个不个那个就个蒙是车当中的给配给家的可样可用的，被么错切个不做，到耶稣龙呗么个当我都是。被抓在个多处个梦，路中的背后都是的耶稣个路背是，努诺都是被他个风个梦大家碰着在老多，个努诺ว่า这个风个梦的走路个到不那个都开到看到被个女衣服有那个路说，个不个嘛只只都那么这样当的，被啥他可个我个找的耶稣个路背个上，阿门。